Hello, xin chào tất cả mọi người ha. Video này mình sẽ nói lên cái vấn đề rằng là có căng, có nên làm thầy hay không? Hay là trốn? Hay là trốn nè. Thứ nhất là trốn nè. Rồi thứ hai là khất nè. Thứ ba là kiểu không muốn làm nè. Hay sao? Thấy nhiều người hay hỏi mình về vấn đề này. Thì giờ mình nói về vấn đề khất trước. Khi mà tới thời điểm, nếu là tôi nha, làm luôn. Khất cái gì mà khất, làm luôn. Ok, trước sau gì cũng phải làm thì làm luôn đi. Làm luôn các bạn sẽ được nhiều thứ tốt đẹp nha. Khi các bạn làm việc thì các bạn cũng sẽ có được những cái đồng ngân xem bói. Mình đỡ phải làm cái việc chồng, đỡ phải mệt, đỡ phải lo. Đó là vấn đề mà khi tới thời điểm là gặp tôi là không có khất khí gì cả, tới là làm luôn. Hồi trước lúc mà tôi đáng lẽ tôi là 35 tuổi tôi mới làm, tại vì tới cái độ tuổi đó là mình mới trưởng thành, không phải giống như giờ còn trẻ trâu đâu. Nhưng tại vì thời điểm trước đó là tôi bị hành, tôi không có ngân, tôi xin tôi làm luôn. Tôi làm luôn thì tôi thấy cuộc đời tôi, khi mà tôi làm tâm linh rồi thấy cuộc đời tôi nó càng ngày nó càng tốt đẹp lên, càng tươi lên. Không phải lo lắng về đúng cái đề kinh tế nữa. Khi mình làm mình có tiền mình ăn rồi đúng không, hàng ngày xem bói này kia cái thứ cũng có tiền ăn rồi, đâu cần phải bôn ba suy nghĩ làm sao để kiếm tiền, đâu cần phải lao động này kia các thứ gì đó nặng nhọc đâu. Thì vấn đề với tôi là khi tới thời điểm là làm luôn. Gặp tôi là giờ cứ tới thời điểm là làm ngay. Làm ngay để cuộc đời mình nó thoát khổ. Vấn đề đó vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai là vấn đề gì ta, không làm. Hay nhiều người hay hỏi vấn đề này, có căng nhưng không muốn làm hay sao? Thật ra các bạn có căng, các bạn nói các bạn không muốn làm, theo quan điểm tôi nha, vì các bạn là người không có cái giá trị. Ơn trên cũng giả cưng mình, ơn trên người ta chấm, người ta chấm người này chấm người kia, cái đó là bên chỗ những cái tứ phủ nha. Tôi không nói về tiên giới. Tiên giới là người ta không có chấm lịch, không có chấm nhiều. Người ta chọn một người một thôi, một người hoặc hai người thôi để họ làm việc. Họ chọn cái nào là ra cái đó, chọn người nào là ra người đó, chứ không có chấm tùm lum. Bên tứ phủ thường người ta sẽ chấm người này, chấm người kia, chấm người nọ, chấm người này, chấm người đó. Xong rồi họ sẽ sàng lọc ra, họ lựa người nào có tâm có đức, người nào siêng một công việc, yêu thích cái công việc thì họ giữ lại để họ làm. Thì những người mà khi chấm kia họ biết các bạn là con người không có cái giá trị gì rồi, quả ra gia tiên nhà các bạn đi cầu xin người ta, xin cô xin cậu này kia, cái xin quan này kia, chấm con cháu tôi đi, cho nó cơ hội để ra lấy công chuộc tội, làm nhiều việc tốt để có để có phúc, để bù qua những cái nghiệp trước đây đã từng gây ra. Vì họ thấy tội họ chấm cho một cái. Chấm là khác nha, chọn là khác nha. Chấm để đó thôi. Chấm để đó thôi, các bạn không có cái giá trị gì thì các bạn, họ cũng đâu cần các bạn đâu. Các bạn muốn làm thì các bạn làm, các bạn sẽ có công, đúng không? Sẽ có công để trả bớt cái nghiệp kia đi, lấy công mà chuộc tội. Hoặc là các bạn làm, các bạn sẽ có những cái phúc thì tốt cho các bạn chứ tốt cho ai. Các bạn cần ơn trên, có cần các bạn đâu, có đúng chưa? Còn mà một người giống như tôi nè, hoặc là những cái người khác luôn, mà tôi chỉ nói theo về con người tôi thôi, tôi không nói những cái thầy bà khác. Những con người mà làm việc giống như tôi nè, buộc phải làm việc nè, mày trốn bằng cách nào, mày không làm bằng cách nào, đúng không? Giờ ơn trên nè, họ cho mình hết tiền ăn nè, xin việc làm không ai nhận nè, đúng không? Kinh tế không có nè, làm không làm tiền tôi ăn. Phải xem bói để được người đời họ cho cái đồng ngân để có cái mà ăn. Giờ không làm tâm linh là không biết làm gì luôn, không làm tâm linh là không có tiền ăn luôn. Làm không làm ngay. Còn những người không có cái giá trị gì á, mày không làm thì thôi, tao cần mày đâu, có đúng chưa? Nếu mà các bạn làm, ví dụ như các bạn làm một cái người gọi là gì ta, chủ một cái doanh nghiệp đi,
Những người có cái giá trị ấy, các bạn làm sao các bạn để níu kéo cái người đó lại, giữ cái người đó lại, làm sao để giữ cái người tài lại, đúng không? Còn những đứa mà không có giá trị gì đuổi mẹ nó đi. Có đúng chưa? Thì tâm linh nó cũng vậy thôi, tâm linh nó cũng vậy thôi. Khi các bạn là người không có cái giá trị gì với họ chẳng quan trọng, vì không có mày tao có cái người khác. Còn để tìm ra cái người mà có tâm có đức, mà tính tình giống như tao, đúng không, hợp mệnh hợp mạng hợp màu, hợp này hợp kia, rất là khó. Nên những cái con người đó, mà tâm tính giống ơn trên này, thì họ sẽ chọn ra để làm việc. Thì những người này không có đường nào mà nghĩ không, tôi không làm, để không làm được. Họ hành cho lên bờ xuống ruộng luôn cho mày sợ luôn, là làm không? Những người nào mà làm việc tâm linh mà nghe tôi nói, những người thật sự làm nha, họ biết tôi nói đúng hay không. Còn những cái bọn mà lo cho, như bọn mà kiểu như đồng nổi ấy, căng nghiệp ấy, thì nó có trải qua cái vấn đề ở đâu mà nó biết. Chứ còn những người mà từng làm việc tâm linh mà làm việc đồng hành cùng ơn trên giờ mà giống tôi nè, họ coi video tôi họ biết là tôi nói đúng hay không. Ở đâu không làm, họ cho đói không có tiền ăn, đúng không? Giờ muốn ăn thì làm cái gì ăn? Xin việc không ai nhận, làm gì cũng chả có tiền, chỉ có xem bói giúp người đời mới có tiền. Thì làm riết nó thành một thói quen, làm cái xong là điện thắng thích chứ. Ơn trên họ thấy mình làm xong mình bắt đầu là mình thích nha, làm có tiền ăn ngu vậy mà không làm, đúng không? Từ từ nó thành một cái thói quen, là từ từ nó thành một cái công việc mình luôn. Rồi hồi nãy nói với vấn đề là có căn không làm, là tôi nói luôn là các bạn người không có cái giá trị gì. Còn cái người mà thật sự mà để làm tâm linh ấy, lúc bé người ta đã có cái tâm, người ta đã hướng về tâm linh, người ta đã khao khát được làm tâm linh. Cái tư tưởng người ta là chỉ thích làm tâm linh để giúp đời thôi nha. Còn vấn đề mà trốn việc này, nếu nó giống như vấn đề này, chẳng trốn được. Người không giá trị thì mới trốn được thôi. Còn người có giá trị tới thời điểm đó là phải làm. Mày trốn bằng cách nào? Họ hành cho mình sợ luôn, phạt tôi sợ luôn, là phải làm. Và tôi làm tâm linh đã thấy có nhiều người cũng là đồng làm việc, đang làm thời gian đầu rất là ngon, thời gian sau bắt đầu vì gia đình đồ hay nói kia dừng lại không làm nữa, ơn trên họ rời đi. Cái xác giống xác không hồn, người cứ giống bị thần kinh nó nhảm một mình, kiểu như xác đâu còn có hồn đâu. Thì cái người này họ cứ bị làm sao ấy, họ liên lạc tôi chả giúp được. Tại khi mà có căn mà không làm việc thì người ta phạt không chỉ là mình nữa đâu, những người xung quanh mình luôn, con cái mình luôn ấy. Nhiều người họ trường hợp họ gặp tôi rồi thì tôi mới biết, tôi hỏi tại sao đang làm việc tâm linh thì giờ nó thành nghiệp đây nè. Thì cái đầu họ mới tâm sự tôi là trước đây là má họ hay là bố họ đang làm, cái sau này thì họ không muốn làm nữa. Thì cái đầu con người nó mới trở nên như vậy, thì trở nên vậy thì chỉ có thiên phạt, mà thiên phạt thì không ai giúp được cả. Tại trời người ta giao cho mình cái trọng trách mình phải làm, như nào hoàn thành trọng trách là về thiên. Còn mà mình không làm là chỉ có mệt mỏi thôi. Thì vấn đề này là vấn đề nó là như vậy. Còn theo quan điểm tôi về công việc làm tâm linh là đang làm việc cho trời. Làm việc cho trời thì mình phải vinh hạnh chứ, đúng không? Mình phải ok chứ, và tốt đẹp chứ, được làm việc cho trời phúc quá chứ. Ai được giống mình đâu, phải biết trân trọng nữa chứ, biết quý nữa chứ. Giống như các con người tôi, khi tôi làm việc tâm linh cho ở trên mà nhà tôi, là coi như là cái xác này là thuộc về họ, cái xác này là vì họ, cái tâm hồn này cũng vì họ, cái linh hồn này cũng vì họ, dành hết tất cả cho họ chứ. Khi nào họ còn cần cái xác mình để thông qua xác mình để giúp người đời thì lúc đó là mình vẫn còn làm việc. Còn khi nào họ không cần nữa thì lúc đó sẽ dừng lại. Ai hỏi tôi làm tâm linh đến khi nào chết thì thôi. Còn thở còn làm, ơn trên còn cần mình thì mình cần là còn làm. Thì video này mình chia sẻ tới đây thôi để cho các bạn hiểu hơn về vấn đề này thôi.